Trong cuộc đời, không có hạnh phúc nào tự nhiên mà đến, cũng không có khổ đau nào vô cớ xuất hiện. Tất cả đều là nhân quả, gieo gì thì gặt nấy. Một gia đình có êm ấm hay sóng gió, có phúc khí hay suy tàn, không nằm ở số mệnh mà nằm ở cách vợ chồng đối đãi với nhau mỗi ngày. Người chồng gieo nhân yêu thương, tôn trọng, sẻ chia, thì quả sẽ là một người vợ hiền hòa, phúc hậu, đem lại thịnh vượng cho cả nhà. Ngược lại, gieo nhân lạnh nhạt, oán trách, thì kết quả chỉ có thể là bất hòa và khổ lụy. Ngày xưa, tại trấn Thanh Khê có một chàng thư sinh tên là Lữ Trí. Từ nhỏ anh đã miệt mài đèn sách, ôm ấp giấc mộng công danh. Anh đọc sách đến mỏi mắt, viết văn đến chai tay, trải qua bao năm khổ luyện dưới ánh đèn dầu leo lét, chỉ mong có ngày công thành danh toại, vinh hiển tổ tông. Thế nhưng, đời không như ý. Mỗi lần bước vào trường thi, anh đều mang theo bao kỳ vọng, song kết quả cuối cùng lại là thất bại, tên tuổi chẳng lọt nổi bảng vàng. Nhà nghèo, cuộc sống ngày một chật vật. Bao nhiêu gánh nặng trong gia đình đều đổ dồn lên vai người vợ là Xuân Đào. Nàng chẳng quản ngày đêm, quanh năm suốt tháng miệt mài bên khung cửi, dệt vải, quay sợi, kiếm từng đồng bạc lẻ để lo cơm áo. Nhờ đôi tay tần tảo ấy mà ngôi nhà nhỏ của hai vợ chồng mới còn chút khói bếp ấm áp. Thế nhưng, năm tháng trôi đi, những thất bại liên tiếp trong khoa cử khiến Lữ Trí dần đánh mất niềm tin và ý chí ban đầu. Từ chỗ đầy khí phách, nhiệt huyết, nay lòng anh trở nên nặng nề, u ám. Trong tâm anh dần xuất hiện những oán trách vô cớ. Anh cho rằng cuộc đời mình lận đận, sự nghiệp không thành, chẳng qua là do Xuân Đào quá trầm lặng, quá hiền lành, không mang đến vận khí hưng thịnh cho chồng. Ý nghĩ lệch lạc ấy khiến anh nhiều lúc thốt ra những lời cay nghiệt, lạnh nhạt với người vợ hiền, khiến nàng chỉ biết lặng im cúi đầu, nuốt nước mắt vào trong. Một hôm, nghe người bạn trong thôn Bạch Bá Tử kể rằng sau núi có vị đạo trưởng tinh thông thiên cơ, có thể đoán mệnh biết họa phúc. Lữ Trí lập tức nảy ý định đi hỏi. Trong lòng anh mang một niềm mong mỏi. Nếu quả thật vợ mình là người mang sát khí, thì nhất định phải tìm cách thay đổi vận số. Nghĩ thế, anh kéo Xuân Đào cùng lên núi, muốn cầu xin vị đạo trưởng chỉ điểm. Đến nơi, vừa gặp đạo trưởng, Lữ Trí chẳng kịp hành lễ chu toàn, vội vàng hỏi dồn. Đạo trưởng, xin người xem giúp, thê tử của con liệu có phải là người sinh ra vốn mang vận xui? Từ ngày cưới nàng, con thi cử chẳng thành, công danh sự nghiệp đều bế tắc, gia cảnh mỗi lúc một sa sút. Đạo trưởng nghe vậy chỉ mỉm cười, ánh mắt hiền hòa đảo qua Xuân Đào. Người phụ nữ đang đứng một bên, lặng lẽ cúi đầu, không nói một lời, ánh mắt nhu mì, dáng vẻ nhẫn nhịn. Ngài bèn chậm rãi đáp. Thiên hạ vốn không có nữ nhân nào mang sẵn số vượng hay số suy cho chồng. Vượng phu không phải là trời sinh, mà chính là do tấm lòng và cách cư xử của phu quân mà thành. Lời nói ấy như một gáo nước lạnh dội thẳng vào tâm trí Lữ Trí, khiến anh khựng lại, chau mày khó hiểu. Nếu vậy, xin hỏi đạo trưởng, làm sao mới có thể khiến vợ trở thành người vượng phu, trợ giúp chồng trên con đường công danh? Đạo trưởng gật đầu, giọng trầm tĩnh mà sâu xa, từng chữ như khắc vào lòng người. Muốn vợ vượng phu, cần phải ban cho nàng 4 điều quý giá. 1. Thứ nhất, an lòng nàng. Người vợ phải cảm nhận được tình yêu và sự tin cậy của chồng, biết rằng trong ngôi nhà này, nàng có một chỗ đứng chắc chắn, có bờ vai để nương tựa. Khi tâm nàng an, nàng mới dốc lòng cùng chồng trèo trống qua bao phong ba. Thứ hai, sưởi ấm tình cảm của nàng. Ngày thường, hãy quan tâm săn sóc, đừng để nàng thấy cô độc. Khi gió lạnh về, nhắc nàng khoác thêm áo. Khi mệt nhọc, đưa nàng một chén trà nóng. Sự ấm áp nhỏ nhoi ấy sẽ khiến trái tim nàng rạng rỡ, để rồi nàng sẵn sàng san sẻ với chồng mọi lo toan. Thứ ba, làm vui tai nàng. Đừng mãi giữ gương mặt cau có, đừng để lời nói nặng nề làm tổn thương. Hãy biết khen ngợi, hãy dành cho nàng những câu nói dịu dàng, ấm áp. Khi nàng mỉm cười, căn nhà cũng sáng lên, sinh khí chan hòa. 4. Thứ tư, tôn trọng và giữ gìn vị thế của nàng. Trước mặt người ngoài, hãy bảo vệ và kính trọng nàng, để nàng có thể ngẩng cao đầu, đứng vững bên chồng. Khi vợ cảm thấy được trân trọng, vợ chồng mới đồng lòng, hòa thuận, cùng nhau gây dựng cơ nghiệp. Nói xong, đạo trưởng khẽ vuốt chòm râu bạc, ánh mắt sáng tựa sao trời. Lữ Trí đứng ngay ra đó, lời nói của vị đạo trưởng như sét đánh ngang tai. Anh bần thần, lặng thinh, lòng dâng lên muôn vàn cảm xúc khó tả. Từ sau khi rời núi trở về, lời của vị đạo trưởng như khắc sâu trong tim Lữ Trí. Anh bắt đầu nhớ lại từng chút về vợ mình, Xuân Đào, người đã theo anh chịu đựng biết bao gian khó.
Anh chợt thấy lòng mình nhói đau, bởi bấy lâu nay anh chỉ biết trách móc mà quên mất tất cả những điều nàng lặng lẽ làm cho mình. Anh nhớ, mỗi buổi sớm tinh mơ khi gà vừa gáy canh, cả thôn còn chìm trong giấc ngủ, thì Xuân Đào đã thức dậy nhóm lửa, quay sợi, dệt vải. Tiếng khung cửi cộc cộc vang lên đều đặn như nhịp tim kiên nhẫn của nàng dành trọn cho gia đình. Anh lại nhớ những đêm mình cặm cụi đọc sách đến khuya, đôi mắt mỏi nhòe đi thì Xuân Đào luôn khẽ khàng mang đến một bát canh nóng, đặt xuống bàn mà chẳng hề nói nhiều, chỉ dặn: "Tướng công, nghỉ một lát cho đỡ mệt rồi hãy học tiếp." Anh nhớ rõ ngày mình thi trượt, trong cơn giận dữ đã ném vỡ cả chén bát. Vậy mà Xuân Đào chẳng hề trách móc, nàng chỉ lặng lẽ nhặt từng mảnh vỡ, mỉm cười dịu dàng nói: "Tướng công, đừng nản lòng, thất bại lần này thì lần sau lại thử, chỉ cần chàng còn kiên trì thì nhất định có ngày công danh đến cửa." Những lời ấy như dòng suối mát thấm vào tâm can, xoa dịu nỗi đau thất bại trong anh. Từ khoảnh khắc ấy, Lữ Trí người bừng tỉnh, anh nhận ra người vợ hiền chính là phúc lành lớn nhất mà ông trời ban cho. Từ đó, tính tình anh thay đổi hẳn, không còn cáu gắt, không còn oán trách, mà bắt đầu biết trân trọng, biết chia sẻ. Anh tự mình gánh vác việc nặng trong nhà, chủ động chẻ củi, gánh nước. Mỗi lần Xuân Đào phơi vải, giặt đồ hay làm việc nặng nhọc, anh luôn đứng bên cạnh giúp một tay. Lúc rảnh rỗi, anh thường nói với nàng: "Nhờ có nàng tần tảo chăm lo cho gia đình, ta mới có thể yên tâm đọc sách. Đây chính là phúc khí lớn nhất của đời ta." Đi chợ phiên, thấy có những bó thủy tiên tươi nở, loài hoa mà Xuân Đào yêu thích, anh luôn mua một bó mang về, chỉ để nhìn thấy nụ cười nở trên gương mặt hiền hậu của vợ. Trong những buổi chuyện trò cùng hàng xóm, anh cũng chẳng ngần ngại khen ngợi: "Nhà ta có phúc vì có nàng dâu đảm đang. Bao năm nay, nhờ Xuân Đào gánh vác mà gia đình mới yên ổn thế này." Dần dần, gương mặt Xuân Đào bừng sáng, nụ cười rạng rỡ nhiều hơn. Khi dệt vải bên khung cửi, nàng còn khe khẽ hát những khúc ca dân gian, khiến căn nhà vốn tĩnh lặng nay tràn đầy sinh khí. Thấy chồng quyết tâm đọc sách, nàng liền lấy số bạc vụn dành dụm bấy lâu, bí mật nhờ người mời một lão tú tài có kinh nghiệm đến chỉ dạy thêm cho Lữ Trí. Có vợ làm hậu phương vững chắc, Lữ Trí chẳng còn vướng bận, tâm trí thư thái, văn chương tuôn trào như mạch nước ngầm. 3 năm sau, công lao đã được đền đáp. Anh thi đỗ tú tài, tuy chưa phải làm quan to, nhưng cũng được dân làng kính trọng. Anh không chọn con đường công danh nữa, mà mở một trường học nhỏ ngay trong làng, dạy trẻ em biết chữ, biết lễ nghĩa. Bên cạnh trường, Xuân Đào mở một cửa tiệm nhỏ bán vải vóc, kim chỉ, vừa phụ giúp học trò nghèo, vừa lo cho sinh kế gia đình. Từ đó, ngày tháng của họ trôi đi trong yên vui. Nhà cửa ấm cúng, bếp lửa đỏ rực, học trò ríu rít đến trường, nụ cười Xuân Đào như ánh nắng trải khắp gian nhà. Dân làng đều khen: "Lữ Trí đã đổi vận, thời tới rồi." Nhưng mỗi lần nghe vậy, Lữ Trí chỉ mỉm cười lắc đầu: "Không phải ta may mắn, mà là ta đã hiểu ra. Kho báu lớn nhất trong đời chính là người vợ của ta. Nếu một người đàn ông biết trân trọng, nâng niu vợ như châu báu, thì nàng sẽ trở thành ngôi sao sáng soi đường, đem lại phúc khí vô tận cho gia đình." Hỡi những người bằng hữu, xin nhớ rằng bờ vai vững chắc của người chồng chính là điểm tựa bình an cho người vợ. Sự tôn trọng và thấu hiểu của người chồng chính là mảnh đất màu mỡ để hạnh phúc gia đình nảy nở. Khi một người đàn ông biết đặt sự nhọc nhằn của vợ vào trong tim, dám gánh vác gia đình bằng cả trái tim và đôi vai, thì sự dịu dàng của vợ sẽ hóa thành suối mát, biến từng ngày thường giản dị thành tấm gấm thêu rực rỡ. Trí tuệ của vợ cũng trở thành viên ngọc quý, giữ cho lòng người trong nhà vững vàng ngay cả khi phong ba bão tố ập đến. Các bằng hữu đang ngồi trước màn hình, liệu các vị có đồng ý chăng? Xin cảm ơn đã lắng nghe câu chuyện. Kính chúc quý vị thân thể khỏe mạnh, tài lộc hanh thông, gia đình viên mãn sum vầy, hạnh phúc bền lâu. Trong đạo Phật có dạy: nhất thiết duy tâm tạo. Mọi hạnh phúc hay khổ đau đều khởi sinh từ trong tâm mỗi người. Một gia đình có an vui hay bất hòa, có thịnh vượng hay suy tàn, phần lớn không phải do vận may vận rủi, mà do cách vợ chồng đối đãi với nhau, gieo nhân gì thì sẽ gặt quả ấy. Trong câu chuyện về Lữ Trí và Xuân Đào, ta thấy rõ một đạo lý sâu xa. Ban đầu, Lữ Trí trách vợ vì nghĩ nàng không đem lại may mắn. Nhưng khi anh quay lại trân trọng, yêu thương, sẻ chia và tôn kính Xuân Đào, thì cũng chính lúc ấy vận mệnh của gia đình thay đổi, công danh hanh thông, con đường phía trước rộng mở. Đây chính là minh chứng cho lời Phật dạy về nhân quả trong đời sống vợ chồng.
Người chồng biết gieo nhân tôn trọng, yêu thương, biết ơn thì sẽ gặt quả hạnh phúc, an lạc, tài lộc bền vững. Người vợ được nuôi dưỡng bằng tình yêu chân thành sẽ hóa thân thành thiên thần hộ mệnh của gia đình, đem lại phúc khí, sự thịnh vượng và niềm vui cho cả nhà. Ngược lại, nếu gieo nhân lạnh nhạt, oán trách, coi thường thì sớm muộn cũng gặt quả tổn thương, bất hòa và suy bại. Phật Pháp nhắc nhở chúng ta rằng, muốn gia đình hưng vượng, trước hết phải tu sửa chính tâm mình. Người chồng giữ tâm khiêm nhường, biết thương vợ thì gia đạo sẽ yên. Người vợ giữ tâm nhu hòa, biết kính chồng thì phúc đức sẽ lâu bền. Vì vậy, thưa quý vị, xin hãy nhớ, người bạn đời chính là kho báu quý giá nhất mà nhân duyên ban tặng. Hãy đối xử với nhau bằng tâm từ bi, hỷ xả và lòng biết ơn. Khi tâm vợ chồng hòa hợp thì gia đình tự nhiên sẽ thịnh, con cái tự nhiên hiền, tài lộc tự nhiên đến. Nếu bạn đồng cảm với câu chuyện và bài học này, xin hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người hơn nữa cùng thấu hiểu đạo lý nhân quả, cùng gieo nhân lành để gặt hạnh phúc viên mãn. Chúc quý vị thân tâm thường an lạc, gia đình ấm êm, con cháu hiếu thuận, phúc đức lâu bền. Trong một ngôi làng nhỏ, có một chàng trai trẻ sống cùng cha mẹ và 3 người em trai. Từ khi còn rất bé, cậu đã phải theo cha mẹ ra đồng, cùng cày bừa, gieo hạt, gánh nước, chăm trâu. Cuộc sống lam lũ dần rèn luyện cho cậu một thân thể khỏe mạnh, đôi bàn tay chai sạn và một tính cách hiền lành, thật thà, chịu thương chịu khó. Người trong làng ai cũng khen cậu là đứa con có hiếu, biết nghe lời cha mẹ, làm việc chẳng nề hà. Thế nhưng số phận của cậu lại khác với những người em. 3 người em trai đều được cha mẹ cho đi học chữ, mong rằng một ngày mai sẽ công thành danh toại, có công ăn việc làm ổn định nơi chốn thị thành. Riêng cậu, người anh cả, cha mẹ lại kiên quyết không cho đi học. Cha mẹ nhiều lần nói với cậu bằng giọng trầm buồn mà kiên quyết: "Con à, con là anh cả, phải gánh vác việc nhà cùng cha mẹ. Các em con phải được học hành đàng hoàng, sau này mới có tiền đồ, mới làm rạng danh tổ tiên. Rồi chúng sẽ không quên công sức của con đâu. Anh cả vất vả, nhưng sau này các em thành đạt, chúng sẽ đỡ đần, sẽ báo đáp ơn nghĩa của con." Nghe vậy, chàng trai trẻ chỉ lặng lẽ gật đầu. Trong lòng dẫu có đôi chút hụt hẫng, nhưng vốn là người hiền lành, cậu chẳng bao giờ dám cãi lời cha mẹ. Cậu tin rằng lời cha mẹ nói là đúng, rằng chỉ cần mình nỗ lực gánh vác thì tương lai cả nhà sẽ ấm no. Ngày qua ngày, năm nối năm, cậu cần mẫn bên ruộng đồng. Mùa đông khi nông nhàn thì tìm cách xoay sở để phụ thêm cho gia đình. Thấy trong làng có người đi buôn lạc giang, hạt dưa, cậu cũng học theo. Trời chưa sáng, gà còn chưa gáy, cậu đã dậy nhóm lửa, đóng hàng, rồi một mình đạp chiếc xe cà tàng vượt mấy chục dặm đường tới huyện bán hàng. Bán đến tận chiều muộn mới hết, lúc ấy mới lê bước về nhà. Mệt mỏi, dãi dầu sương gió, nhưng trong lòng cậu vẫn ấm áp vì nghĩ rằng số tiền ít ỏi mình kiếm được sẽ giúp cha mẹ và các em bớt nhọc nhằn. Cứ thế, năm này qua năm khác, tuổi xuân của cậu trôi đi trong ruộng đồng và những chuyến đi buôn nhỏ lẻ. Đến lúc cậu đã đến tuổi lập gia đình, cha mẹ lại khuyên: "Con à, nhà mình còn nhiều khó khăn, mấy đứa em đều cần tiền học, cần chỗ dựa. Con chịu khó đợi thêm 2 năm nữa, sau này cưới vợ cũng chưa muộn. Giờ hãy dành tiền cho các em trước." Một lần nữa cậu lại nén tiếng thở dài, chỉ lặng lẽ gật đầu. 5 tháng trôi đi, cậu em trai cả đã tốt nghiệp, tìm được việc trong thành phố, rồi cưới một cô vợ thành thị. Sau đó, anh ta định cư luôn nơi đó, ít khi trở về. Cậu em thứ 3 thì chẳng có chí học hành, bỏ dở giữa chừng, rồi quen một cô gái. Cô gái này nói thẳng rằng nếu không có nhà cửa, không có sính lễ thì sẽ chia tay. Cha mẹ nghe vậy lo lắng, vội vàng tìm đến người con trai cả, chàng trai hiền lành bao năm cực khổ, mà khẩn khoản: "Con à, con đã có ít tiền dành dụm, chi bằng lấy ra giúp em nó dựng nhà, lo chuyện cưới xin. Nó có gia đình rồi thì sau này sẽ biết thương nhớ đến công của con, chắc chắn sẽ đối xử tốt với con." Chàng trai im lặng thật lâu, trong lòng dâng lên bao đắn đo, bởi số tiền ấy là thành quả mồ hôi nước mắt của nhiều năm trời, cũng là hy vọng cuối cùng để cậu có thể lập gia đình. Nhưng rồi, nghĩ đến cha mẹ già, nghĩ đến em út, cuối cùng cậu vẫn cắn răng mang toàn bộ tiền bạc tích góp bao năm đưa ra để lo cho đứa em thứ 3 dựng nhà, cưới vợ. Nhưng nào ngờ, khi người em ấy cưới được vợ, lập tức tách riêng ra ở, chẳng còn đoái hoài gì đến anh cả. Chàng trai lại quay về cuộc sống quen thuộc, ngày cày ruộng, tối buôn bán lặt vặt. Cậu tiếp tục chắt chiu, tiết kiệm từng đồng để mong một ngày có thể lo được cho chính bản thân.
Suốt 2 năm, cậu gần như không dám tiêu pha gì cho mình, chỉ biết dành dụm. Đến khi số tiền kha khá, cậu vội xin được một mảnh đất ở đầu làng, rồi tự tay xây mấy gian nhà nhỏ, quây tường rào, dựng cổng. Khi đứng trong căn nhà mới xây, cậu vui mừng khôn xiết, trong lòng tràn đầy hy vọng rằng rồi đây sẽ có bà Mai đến gõ cửa, xe duyên cho cậu. Trong khi ấy, cậu em út cũng bỏ học, đi làm thuê xa quê. Chẳng bao lâu, nó dắt về một cô gái ngoại tỉnh, miệng nói với cha mẹ rằng muốn cưới, nhưng điều kiện duy nhất là phải có nhà ở. Nếu không, cô gái ấy sẽ bỏ đi. Cha mẹ liền kéo nó đến trước cửa căn nhà mà chàng trai vừa dựng, chỉ thẳng và bảo: đây rồi, có nhà sẵn đây. Con cả, con đưa căn nhà này cho em út ở đi. Nếu không, nó mất vợ thì khổ cả nhà. Chàng trai nghe vậy thì bàng hoàng, trong lòng quặn thắt. Căn nhà này là công sức bao năm mồ hôi nước mắt của mình, cũng là hy vọng cuối cùng để tìm một mái ấm cho riêng mình. Cậu quả quyết nói: không được, con đã lớn tuổi rồi, nếu không có nhà, không có gì trong tay, chẳng cô gái nào chịu lấy con cả. Ngôi nhà này là tiền con tự làm ra, tự tích góp mà có, không thể nhường cho ai được. Nghe vậy, cậu em út lập tức lăn ra đất, vừa khóc vừa la hét, ôm lấy cha mẹ mà gào: không cho nhà, con sẽ chẳng còn vợ, con mất vợ thì cả nhà cũng chẳng yên đâu. Các người phải nghĩ cho con chứ. Cha mẹ bị tiếng khóc lóc, đe dọa ấy làm cho siêu lòng. Hai người rơm rớm nước mắt, quay sang nói với người con cả bằng giọng khẩn cầu: con à, hay là con nhường nhà cho em đi. Con cố gắng chịu ấm ức một chút, cha mẹ sẽ cùng con dành dụm lại từ đầu, rồi sẽ lo cho con sau. Cha mẹ hứa, số tiền sau này tích góp được đều sẽ đưa hết cho con muốn dùng thế nào cũng được. Cha mẹ còn sẽ giúp con xây thêm một căn nhà nữa ở chỗ cái sân cũ của tổ tiên để lại. Như thế, con đừng chấp nhặt với em út nữa, hãy đồng ý đi cho mọi chuyện yên ổn. Chàng trai nghe vậy không thốt một lời nào. Ánh mắt anh dừng lại thật lâu trên gương mặt đầy nếp nhăn và đôi mắt ướt nhòe của cha mẹ. Tâm can anh như bị xé đôi. Một bên là tình nghĩa cha mẹ, một bên là giấc mơ nhỏ nhoi về mái ấm mà mình đã đánh đổi bao năm mồ hôi nước mắt. Cuối cùng, anh chỉ khe khẽ thở dài, tiếng thở dài nghẹn ngào như trút hết uất ức trong lòng, rồi lẳng lặng dọn đồ đạc trở về ngôi nhà cũ nát mà cha mẹ vẫn ở. Từ đó, trong ngôi nhà cũ kia ấy, chỉ còn cha mẹ già và người con trai cả. Nhưng khác với ngày trước, anh không còn vui vẻ chuyện trò. Bao nhiêu tủi hờn, bao nhiêu thất vọng đã khiến anh chẳng còn muốn mở lời. Ngày qua ngày, anh làm lụng, ăn uống, ngủ nghỉ như một chiếc bóng trong căn nhà ấy, chẳng mấy khi nhìn cha mẹ, cũng không buồn đáp lại những lời họ nói. Anh mua gạch về, tự tay xây một bức tường ở giữa sân, ngăn đôi căn nhà thành hai phần. Rồi anh mua thêm nồi niêu, chén bát riêng, tự nấu ăn, tự sống cuộc đời riêng biệt trong cùng một mái nhà, nhưng tách bạch, chẳng dính dáng gì đến cha mẹ nữa. Ngày trôi như dòng nước lặng lẽ, âm thầm. Năm tháng thoi đưa, anh đã bước sang tuổi mà trong làng ai cũng xem là muộn cưới. Cái tuổi này, trai làng khác đều đã yên bề gia thất, con cái ríu rít bên hiên. Riêng anh vẫn lủi thủi một mình. Thế nhưng anh cũng chẳng vội vã. Mỗi ngày anh vẫn đều đặn ra đồng, cày cấy như một thói quen ăn sâu vào máu. Lúc nông nhàn, anh lại gánh hàng ra chợ huyện bán. Khi thì gói hạt dưa, lúc lại túi lạc giang hoặc đủ loại bánh kẹo rẻ tiền mà trẻ con ưa thích. Anh làm việc chẳng vội vàng, chẳng nôn nóng, nhưng cũng chẳng bao giờ ngơi nghỉ. Trên khuôn mặt gầy gò ấy, chẳng còn chút ấm áp nào, chỉ còn sự lạnh lẽo, thờ ơ với cả người thân. Cha mẹ già nhìn con trai, lòng như bị dao cứa. Họ thấy anh ngày một lầm lũi, thấy ánh mắt anh không còn hướng về mình. Mỗi lần họ bước lại gần, anh chỉ im lặng tránh xa, thậm chí chẳng buồn nhìn họ lấy một lần. Từ tủi thân, họ dần hóa thành ân hận, nhưng ân hận cũng chẳng thể nào kéo lại niềm tin đã mất trong trái tim con cả. Cho đến một ngày, trong làng bỗng xuất hiện một người đàn bà có vẻ ngoài khá khấm khá, một phú bà trẻ tuổi, gương mặt phúc hậu, nhưng ánh mắt lại ẩn chứa nỗi đau thương. Bà ta đi khắp nơi hỏi thăm về chàng trai. Người trong làng thấy lạ, nhưng cuối cùng cũng dẫn bà đến đúng căn nhà cũ, nơi anh đang sống. Lúc ấy, anh đang ngồi bên chiếc bàn gỗ cũ, lặng lẽ ăn cơm. Thấy có khách bước vào, anh thoáng ngẩn người. Phú bà kia vừa nhìn thấy anh thì đôi mắt lập tức đỏ hoe. Bà run rẩy chạy đến, nước mắt lã chã rơi, giọng nghẹn ngào. Cuối cùng tôi cũng tìm được anh rồi. Người tốt như anh thật khó mà gặp được ở đời này. Anh ngơ ngác chưa kịp hiểu chuyện gì thì người phụ nữ đã kể lại. Năm ấy, chồng bà mắc bệnh nặng, bà phải đưa ông xuống huyện để tìm thầy thuốc.
Trên đường đi, vì quá đói và kiệt sức, hai vợ chồng ngã quỵ bên vệ đường. Chính anh, chàng trai hiền lành ấy, đã mua đồ ăn để bên cạnh, rồi còn móc hết số tiền trong người đưa cho bà, không giữ lại lấy một xu. Sau đó, anh vội vã rời đi, chẳng nói tên tuổi, chẳng để lại một lời. Chồng bà cuối cùng không qua khỏi, nhưng tấm lòng của anh đã khắc sâu trong tim bà. Suốt mấy năm, bà dò hỏi khắp nơi, cuối cùng mới lần ra anh ở ngôi làng này. Nghe đến đây, chàng trai lặng thinh, khuôn mặt vốn lạnh lùng bấy lâu nay bỗng đỏ bừng. Anh cúi gằm xuống, chẳng dám ngẩng lên nhìn người phụ nữ, chẳng biết nói sao cho phải. Đúng lúc ấy, có mấy người hàng xóm đi ngang qua, nhìn thấy cảnh tượng xúc động này. Một chị vợ hàng xóm, tính tình xởi lởi, liền bật cười vui vẻ rồi kéo tay người phụ nữ. Em gái, em có bằng lòng làm vợ ông anh này của chị không? Anh ấy khổ cực, chịu thương chịu khó, lại thật thà, tốt bụng. Người như thế sống cả đời không lo thiếu phúc, chỉ sợ không ai biết quý trọng mà thôi. Nếu em đồng ý, chị dám chắc rằng cả đời em sẽ được hưởng hạnh phúc. Người phụ nữ nghe vậy, gương mặt đỏ bừng cúi xuống e lệ. Dân làng xung quanh cũng rộn ràng phụ họa, cười đùa, đẩy hai người lại gần nhau. Có người còn nắm lấy tay chàng trai và đặt vào tay người phụ nữ. Hai bàn tay chạm vào nhau, ban đầu ngượng nghịu, lúng túng, muốn rụt về nhưng lại chẳng đành. Trong lòng họ dấy lên một niềm ấm áp kỳ lạ, dẫu xấu hổ nhưng cũng chẳng nỡ buông ra. Chẳng bao lâu sau, một đám cưới giản dị nhưng đầy tiếng cười đã diễn ra. Chàng trai hiền lành năm nào cuối cùng cũng có được người bạn đời thật lòng. Cuộc sống của anh dần thay đổi, không còn là những ngày lạnh lẽo im lìm, ngôi nhà cũ giờ rộn ràng tiếng nói cười. Một năm sau, gia đình ấy đón thêm niềm vui lớn, đôi song sinh một trai một gái chào đời. Khi bế con trên tay, ánh mắt anh sáng rực, gương mặt tràn đầy hạnh phúc. Người cha hiền lành ấy dốc hết sức lực, ngày nào cũng tràn trề tinh thần làm việc, lại dịu dàng chăm lo vợ con. Anh ôm lấy họ với tất cả yêu thương, nụ cười chưa từng tắt trên môi. Cả làng ai cũng mừng cho anh, người từng chịu bao thiệt thòi. Cuối cùng cũng đã được đền đáp bằng một mái ấm chân thật, ngập tràn tình thương và tiếng cười. Câu chuyện của chàng trai hiền lành ấy nhắc nhở chúng ta một đạo lý muôn đời: gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Dù trong suốt một thời gian dài anh phải chịu nhiều thiệt thòi, bị cha mẹ và các em bạc đãi, tưởng chừng như cả đời chẳng có được hạnh phúc riêng. Nhưng chính bởi tấm lòng lương thiện, sự nhẫn nhịn và tâm chân thành của anh mà cuối cùng nhân duyên tốt đẹp đã đến. Anh gặp được một người phụ nữ biết trân trọng tấm lòng, có được gia đình hạnh phúc, con cái song toàn. Trong giáo lý nhà Phật có dạy, nhân duyên hội đủ thì quả sẽ trổ, thiện hạnh tích lũy thì phúc báo tự tìm về. Người làm thiện dù không cầu báo thì phúc đức cũng lặng lẽ theo sau như bóng không rời hình. Đôi khi quả báo không đến ngay, nhưng giống như hạt giống gieo xuống đất, chỉ cần đủ nắng mưa, đến mùa nó sẽ nảy mầm, trổ bông. Vì vậy ở đời đừng sợ mình thiệt, đừng vì thấy trước mắt bất công mà oán trách. Hãy tin vào luật nhân quả. Sống hiền lành, chân thật, đối xử tử tế với người, thì phúc lành sớm muộn cũng sẽ trở lại với ta, có khi còn vượt xa những gì ta mong đợi. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này mang đến một bài học ý nghĩa, xin hãy ấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để lan tỏa đạo lý nhân quả, gieo thiện gặt lành, để nhiều người cùng được lắng nghe và suy ngẫm. Trên đời này, mọi việc xảy ra đều có nguyên do. Gieo một niệm thiện, gặt một đời an yên. Gieo một niệm ác, chuốc lấy khổ đau muôn kiếp. Người đời thường nhìn quả mà quên mất nhân, trách trời không công bằng, trách người vô tình mà quên soi lại chính mình đã từng gieo điều gì. Hôm nay, mời bạn cùng lắng nghe một câu chuyện sâu sắc, nơi nhân quả không chỉ là lời nói suông mà là bài học đắt giá đổi bằng nước mắt và cả một đời người. Vào thời Tống, ở huyện Lâm Xuyên, có một vị quan tên là Phương Nghị, nổi tiếng là người trí hiếu, ăn ở nghiêm cẩn, xử sự công minh. Tuy là quan, ông vẫn mỗi ngày tự tay chăm sóc mẹ già, không một lời oán than. Mẹ ông chẳng may mắc phải một chứng bệnh quái lạ, toàn thân sưng vù, da thịt căng lên như bị gió độc, miệng méo không nói được, ánh mắt cũng dần đờ đẫn như người mất hồn. Bao nhiêu danh y trong vùng, ông đều cho người đến thỉnh về tận phủ, thuốc uống đầy một dương, nhưng bệnh tình của bà chẳng những không thuyên giảm mà còn nặng thêm từng ngày. Một buổi chiều mưa rầm, trong phủ vắng lặng, có người hầu trung niên đứng hầu bên góc nhà chợt lên tiếng: "Đại nhân, thứ lỗi tiểu nhân mạo muội."
Nghe nói ở ngoại thành có ngôi chùa Thúy Phong rất linh thiêng. Năm trước, vợ của ông bạn tôi cũng mắc bệnh lạ, thầy thuốc lắc đầu hết cả. Vậy mà sau khi đến chùa lễ Phật, tụng kinh 10 ngày thì đêm mộng thấy ánh vàng rọi qua người, sáng ra đã khỏi bệnh. Phương Nghị ngẩng đầu, ánh mắt thoáng lạnh, giọng khô khốc. Ngươi bảo ta tin mấy trò ma mị ấy sao? Người hầu cúi đầu, không dám đáp, chỉ lặng lẽ rút lui. Đêm hôm ấy, ông ngồi thẫn thờ trước đèn, nhìn thân mẫu thở dốc từng hồi, nét mặt co rút như bị kéo căng từng thớ thịt, trong lòng đau như dao cắt. Ông siết chặt tay, rồi chợt buông bút, đứng dậy. Sáng hôm sau, không cho ai đi theo, ông khoác áo, một mình cưỡi ngựa ra khỏi thành, hướng thẳng đến chùa Thúy Phong. Chùa nằm treo leo trên đỉnh núi Phủ Sương, cổ kính mà tĩnh lặng. Gió thoảng mùi trầm hương, tiếng chuông chùa vang vọng trong làn sương mờ. Vị trụ trì đón tiếp ông là lão hòa thượng Huệ Không, thân dáng gầy gò, râu tóc bạc phơ, ánh mắt sáng như soi thấu tâm can người đối diện. Ông chắp tay thi lễ, Phương Nghị chắp tay hoàn lễ. Thí chủ muốn cầu phúc cho mẫu thân. Nếu muốn cảm động trời đất, cần ăn chay tịnh khẩu, trì kinh tại chùa trong 10 ngày. Một lòng không tạp niệm, không màng danh lợi, không bàn thế sự, thì mới mong cảm động được Phật trời. Phương Nghị lặng im một thoáng, rồi gật đầu. Xin đại sư chỉ dạy. Huệ Không gật nhẹ, cho người đưa ông về một tịnh phòng đơn sơ, nơi cuối sân sau của chùa. Không điện đèn, không người hầu, chỉ có một bàn gỗ, một lư hương, một tượng Phật nhỏ bằng đồng và một quyển kinh đã sờn gáy. Chùa lặng như tờ, núi non phủ mù sương, và Phương Nghị bắt đầu 10 ngày thanh tu, cắt đứt hoàn toàn với thế tục. Tối ấy, trời tối đen như mực. Phương Nghị ngồi thiền quá lâu, chẳng hay ngủ thiếp đi lúc nào. Trong làn mộng mờ, ông bỗng thấy trong phòng mình xuất hiện một cô gái mặc y phục trắng, dáng mảnh khảnh, bụng to vượt mặt, đang ngồi trước chiếc bàn gỗ nơi ông thường tụng kinh. Cô ta không nhìn ông, chỉ cúi đầu nức nở. Tiếng khóc khe khẽ, dai dẳng như rỉ máu, không giống người sống có thể phát ra. Phương Nghị chau mày. Cô là ai? Cớ sao đêm khuya lại ngồi ở đây than khóc? Cô gái khẽ ngẩng đầu, gương mặt trắng bệch, môi tái không chút huyết sắc. Đôi mắt u sầu, giọng nghẹn ngào. Đại nhân, thiếp không dám mạo phạm. Chỉ vì uổng một kiếp hồng nhan, mang oan khuất dưới đất không người minh xét, nên mới đến đây xin ngài làm chủ. Phương Nghị trầm giọng. Nếu thật có oan tình, cứ nói rõ, ta nguyện lắng nghe. Cô gái lau nước mắt, cúi đầu kể. Thiếp họ Đoạn, tên Thành Thành. 3 năm trước, được cha mẹ hứa gả cho nhà họ Vương trong trấn. Lễ cưới đã định, thiếp chỉ đợi ngày xuất giá. Nào ngờ trước lễ 3 hôm, nhà họ Vương mời thầy bói tới xem. Ông ta phán một câu: cô nương này mang mệnh sát phu, là tai ương, cưới về tất có họa sát thân. Chỉ một lời, nhà họ Vương liền đoạn tuyệt, dứt tình không thương xót. Bị từ hôn, tiếng dữ đồn xa, họ hàng dè bỉu, láng giềng khinh khi. Mẹ thiếp chẳng còn cách nào xoay sở, đành đưa thiếp báng làm thiếp nhỏ cho viên ngoại tiền trong huyện. Ông ta tuổi ngoài 50, đã có chính thất, cưới thiếp chỉ vì thích dung nhan. Viên ngoại sủng ái, thiếp cẩn trọng giữ lễ, chẳng dám vọng tưởng. Nhưng chính thất lại ôm hận trong lòng. Bà ấy vốn không thể sinh con, thấy thiếp mang thai liền sinh lòng độc địa. Sợ thiếp sinh con trai, sau này giành gia sản, nên toan kế diệt trừ từ trong trứng nước. Một hôm viên ngoại đi vắng, bà ta sai người đánh thuốc mê thiếp, đem lên núi sâu. Lúc thiếp tỉnh lại thì đã bị trói gô, lôi đến một cái hố sâu sẵn. Gió núi lạnh ngắt, đất cỏ chưa kịp khô. Thiếp gào khóc, van xin, nhưng những tên gia nhân chỉ cười nhạt rồi lấy xẻng xúc đất chôn dần, từng lớp, dập lên thân thể còn sống. Đến đây, giọng cô gái nghẹn lại, nước mắt chảy dài trên đôi má lạnh băng. Khi ấy, thiếp chỉ mong giữ được mạng cho đứa nhỏ. Nhưng bụng càng quặn đau, tim càng nhói thắt. Sau cùng, trời tối sầm, hồn thiếp lìa khỏi xác. May thay, một vị đại sư trong chùa đi tụng kinh qua núi, cảm thấy bất an, quay lại thì đào lên được xác thiếp. Nhưng đã quá muộn, mạng thiếp đoạn rồi, đứa con còn trong bụng cũng không thể ra đời. Nước mắt cô gái rơi xuống mỗi lúc một nhiều, nhưng không phát ra tiếng nức nở. Gương mặt ấy cúi gằm, giọng run run. Thiếp biết ngài là người có tâm sáng, chính trực, lại nổi tiếng vì thương dân như con. Thiếp không còn đường nào khác, mới đánh liều hiện hồn về tìm ngài cầu cứu. Thiếp thề không có ý mạo phạm hay kinh động, càng không phải muốn dọa nạt gì ngài. Phương Nghị định đáp lại một câu, nhưng miệng chưa kịp mở thì ánh mắt ông chợt dừng lại nơi gương mặt nàng. Một dòng đỏ sẫm đang trào ra từ khóe mắt cô gái. Máu, không phải nước mắt mà là những giọt máu tươi đặc quánh. Từng giọt rơi xuống nền phòng, không tan,
không thấm, chỉ loang thành từng vệt đỏ tươi như vết chém ngang đất đá. Chỉ trong chốc lát, dưới chân nàng đã là một vũng máu. Không mùi, không khói, nhưng khiến sống lưng người lạnh ngắt như vào mùa đông tháng chạp. Phương Nghị không kịp kêu, chỉ cảm thấy cổ họng nghẹn lại, toàn thân như bị trói chặt. Lúc ấy cô gái bỗng ngẩng đầu nhìn ông lần cuối. Đôi mắt không còn tròng đen, chỉ là một màn đỏ ngầu. Nét mặt u oán ấy như hằn vào não, không xóa nổi. Ông há miệng, hét to một tiếng. Cả người bật dậy, mồ hôi ướt lưng áo, tay áo thấm đẫm. Bốn phía chỉ là gian phòng trống, bàn vẫn nguyên vị trí, ghế không ai ngồi, đèn đã cạn dầu từ lúc nào. Không gian tối mịt, tĩnh lặng, chỉ nghe tiếng tim mình đập mạnh từng hồi. Sáng hôm sau, ông vẫn còn thất thần, dáng đi nặng nề, sắc mặt tái nhợt. Bữa sáng chẳng động đũa, chỉ ngồi nhìn mãi ra sân sau. Cuối cùng, như bị một nỗi thôi thúc không kìm được, ông bước nhanh đến điện chính, tìm gặp ngay lão hòa thượng Huệ Không. Vừa thấy ông, Huệ Không đã thi lễ. Phương Nghị không vòng vo. Xin hỏi đại sư, 3 năm trước, chùa này có từng cứu một cô gái tên Đoạn Thanh Thanh. Cô ấy lúc đó đang mang thai. Huệ Không thoáng sững người, tay cầm tràng hạt khựng lại giữa không trung, mắt mở to nhìn ông. Sao thí chủ lại biết đến chuyện này? Phương Nghị liền đem toàn bộ những gì xảy ra trong giấc mộng kể lại từng chi tiết, không bỏ sót một lời, từ dung mạo, giọng nói đến vết máu rơi dưới chân. Nghe xong, Huệ Không trầm mặc rất lâu, đôi mắt cụp xuống, rồi ngước nhìn lên trần điện, giọng xuống. A Di Đà Phật, những điều ngài mơ thấy đều là thật. Người con gái ấy chính là Đoạn Thanh Thanh. 3 năm trước, Bần Tăng đã tận tay đào xác cô lên, mang về tụng kinh siêu độ. Cô gái ấy không giữ được tính mạng, đứa trẻ trong bụng cũng không còn. Gương mặt Huệ Không như bị bóng tối phủ xuống, ánh mắt mờ đục, giọng khàn đục. Hôm đó, ta đang bị phong hàn, mồ hôi đầm đìa, phải giáng xuống núi tìm thầy thuốc. Trên đường về, vừa tới khúc rẽ thì nghe vẳng ra từ rừng tiếng kêu gào náo ruột, giọng phụ nữ, thê lương như xé gan. Ta men theo lối mòn, tới một khoảng trống gần vách đá thì thấy 7-8 kẻ lực lưỡng đang lôi xành xạch một cô gái bụng bầu, miệng bị nhét rẻ, nước mắt ròng ròng. Ta kinh hãi, toan bước ra can thiệp nhưng rồi khựng lại. Mình ta một nhà sư đơn độc, sức yếu bệnh nặng, liệu có đỡ nổi một cú đánh của bọn chúng? Không cứu được người còn chuốc vạ vào thân, mạng sống cũng chẳng giữ được. Ta đành nấp sau lùm cỏ, cắn răng nín thở, nhìn cảnh địa ngục giữa ban ngày. Bọn chúng kéo cô ấy đến bên một hố đất sâu đã đào sẵn. Dưới hố, đất còn ẩm, cỏ dại mới bị nhổ. Chẳng ai nói một lời, cứ thế mà hối hả xúc đất lấp lên. Mỗi nhát xẻng rơi xuống là một tiếng khóc bị chôn vùi. Mỗi lớp đất đắp lại là một tiếng van nài bị ép nghẹn. Khi bọn chúng bỏ đi, ta mới dám ló đầu ra, chạy đến dùng tay không đào đất. Móng tay bật máu, mồ hôi hòa lẫn bùn đất. Đến khi moi được cô gái lên, thân thể đã lạnh đi phân nửa, nhưng tim vẫn còn đập thoi thóp. Ta cõng cô về chùa, đặt nằm ở gian phòng trống phía tây, cũng chính là nơi ngài vừa lưu lại đêm qua. Ta ngày đêm tụng kinh hồi hướng, nấu thuốc đắp lên bụng cô, mong giữ lại đứa trẻ. Nhưng cô ấy hoảng loạn quá mức, lại bị thương bên trong, chưa đầy nửa tháng đã lìa trần. Cả mẹ lẫn thai nhi không giữ nổi. Sau đó, ta đem xác chôn ở phía sau chùa, nơi có cây bách lớn chắn gió. Cắm một nhành hoa trắng, không bia mộ, chỉ cầu cho hương linh an ổn mà siêu thoát. Phương Nghị nghe tới đó, trong lòng như có tiếng sấm. Mọi điều trong giấc mộng hóa ra đều là thật. Cô gái ấy không tìm ông để cầu xin, mà là để kêu oan. Không oán hận, không đe dọa, chỉ mong có người làm chủ một lần cho nỗi oan thấu trời. Ông đứng lặng hồi lâu, rồi đột ngột xoay người bỏ đi. Bước chân nặng mà dứt khoát. Vừa đặt chân đến huyện đường, ông lập tức triệu tập tất cả nha dịch. Chỉ một lệnh ngắn gọn: đến phủ viên ngoại tiền, bắt chính thất phu nhân về tra hỏi. Lệnh như sét đánh giữa trời quang. Nha dịch không dám chậm trễ, lập tức lên đường. Khi đến phủ họ Tiền, trong sân đang có tiếng đàn sáo. Viên ngoại đang ngồi thưởng trà, còn người vợ thì cười nói, tay phe phẩy chiếc quạt lụa. Vừa thấy quan binh kéo vào, bà ta biến sắc, vội đứng dậy, hét lên: các ngươi là ai? Dựa vào đâu mà xông vào phủ ta như thế? Một nha dịch tiến lên: lệnh của đại nhân, chính thất phu nhân mời theo chúng tôi về nhà môn. Bà ta giãy nảy: ta không làm gì cả. Các ngươi không có chứng cứ, không được bắt người vô cớ. Viên ngoại Tiền trố mắt, quay sang nhìn vợ, giọng nghẹn: sao lại như vậy? Chuyện ấy chẳng phải nàng nói Thanh Thanh bị bệnh mà chết sao? Người đàn bà kia vốn đang giãy giụa, nghe câu hỏi ấy liền cứng người lại. Sắc mặt trắng bệch, trán vã mồ hôi,
môi mấp máy nhưng chẳng thốt được lời nào. Đôi mắt đảo liên hồi, chẳng dám nhìn chồng, càng không dám ngẩng đầu đối diện quan binh. Nhà dịch lập tức trói chặt ả lại, áp giải về huyện Đường, không để thêm cơ hội lật lọng. Viên ngoại Tiền cũng bị dẫn theo, không cho phép ở lại phủ. Công đường khi ấy chống đánh 3 hồi, người đứng vây quanh đã chật kín sân. Phu nhân phủ họ Tiền cùng viên ngoại quỳ dưới công thẩm. Phương Nghị mặt lạnh như xương giá, tay cầm mộc bản gõ mạnh xuống bàn, giọng vang dội: "Tiền phu nhân, hỏi ngươi, 3 năm trước khi viên ngoại vắng nhà, ngươi có hay không sai người mang thiếp thất Đoạn Thanh Thanh khi ấy đang mang thai lên núi chôn sống? Mau trả lời." Phu nhân lập tức cúi đầu, nước mắt trào ra: "Đại nhân minh xét, thiếp bị oan, thiếp chưa từng hại ai. Thanh Thanh vốn thân thiết với thiếp như chị em, thiếp sao nỡ lòng ra tay độc ác như vậy?" Viên ngoại bên cạnh cũng hấp tấp chen vào: "Xin đại nhân đừng hiểu lầm. Phu nhân nhà thần vốn hiền hậu, lại rộng lượng. Khi còn sống, Thanh Thanh được bà ấy đối đãi tử tế, chưa hề xảy ra tranh chấp." Phương Nghị nhếch môi cười lạnh: "Hiền hậu, rộng lượng, chỉ sợ lòng dạ hiểm độc, che kín dưới lớp mặt nạ. Một khi nhân tâm đã đen, lời nói còn có giá trị gì? Ngươi tưởng mọi chuyện đều được che đậy sạch sẽ, tưởng rằng đào một cái hố rồi lấp đất là chôn được tội lỗi suốt đời. Ngươi lầm rồi. Trên đời này, người có thể dối được lòng người, nhưng không thể dối được mắt trời." "Người đâu? Mời Huệ Không đại sư lên công đường đối chứng." Một tiếng hô lớn vang lên. Cửa công đường mở rộng, vị lão hòa thượng râu tóc bạc phơ chậm rãi bước vào giữa tiếng xì xầm khắp nơi. Tay lần chuỗi tràng hạt, ánh mắt tĩnh lặng, bước chân vững vàng như chưa từng vướng bụi trần. Ngay khi bóng cà sa của vị lão tăng vừa thấp thoáng trên thềm công đường, sắc mặt của Tiền phu nhân lập tức biến đổi. Đôi mắt mở to, môi tái nhợt, toàn thân run lên từng chập như ngọn cỏ trước gió lạnh. Người đàn bà từng kiêu ngạo, từng lớn tiếng cãi lý, giờ chỉ còn lại một cái xác không hồn đang cố níu lấy chút hơi tàn hy vọng mong manh, trong khi trước mặt là sự thật trần trụi, không còn đường lui. Huệ Không đại sư bước ra giữa công đường, không ngẩng cao đầu, không cúi thấp mặt, ánh mắt bình thản, giọng nói thong thả mà từng lời như chuông đồng gõ thẳng vào tim người nghe. Ông kể lại rõ ràng từng chuyện từng việc, không thiếu một chi tiết. Từ lúc ông đang xuống núi tìm thầy thuốc thì nghe thấy tiếng khóc thảm thiết vang vọng từ rừng sâu, rồi tận mắt chứng kiến bọn gia nhân lôi kéo một cô gái bụng to vượt quá tháng, vùng vẫy kêu cứu trong tuyệt vọng, bị chúng đẩy đến bên hố sâu đã đào sẵn. Từng cú xẻng dội đất lấp lên thân thể sống sờ sờ của cô gái ấy, từng tiếng gào đứt ruột bị vùi dần trong bùn đất. Tất cả hiện lên sống động, khiến mọi người có mặt không ai dám thở mạnh. Khi những lời cuối cùng vừa dứt, Phương Nghị lập tức đập tay lên mặt án thư, tiếng bốp vang lên như sấm. "Tội chứng sờ sờ như ban ngày. Mẹ con Đoạn Thanh Thanh bị ngươi hãm hại thảm khốc đến vậy, ngươi còn mặt mũi nào mà chối? Nếu ngươi cho rằng lời đại sư là ngụy chứng, vậy thì ta sẽ lập tức cho đào mộ Thanh Thanh lên để khám nghiệm tử thi, đối chiếu thương tích. Ngươi có dám không?" Lời vừa dứt, Tiền phu nhân như mất hẳn khí lực, lập tức gục đầu xuống đất, hai tay đập mạnh lên nền gạch, vừa dập đầu vừa khóc giống: "Thanh sống, tôi nhận tội, tôi nhận hết, là tôi làm. Chính tôi đã sai gia nhân dẫn nàng ấy lên núi, chôn sống nàng. Tôi sợ nàng ấy sinh con trai, cướp mất vị trí chính thất của tôi. Tôi mù quáng, tôi quá tàn độc. Xin đại nhân tha mạng." Tiếng khóc bi thương khiến người nghe cũng cảm thấy rợn lòng, nhưng không ai động lòng trắc ẩn, bởi kẻ gieo nghiệp ác, ác phải nhận. Viên ngoại Tiền từ đầu đến cuối vẫn ngồi nghe, lúc này mới như kẻ vừa tỉnh mộng. Mặt ông tím bầm, hai tay run rẩy, chỉ tay thẳng vào mặt người vợ: "Đồ đàn bà độc ác! Ngươi không chỉ hại chết Thanh Thanh, ngươi còn giết cả con ruột của ta. Ngươi lừa ta sống trong giả dối suốt 3 năm trời. Ta phải giết ngươi." Nói rồi ông lao lên, toan nhào đến bóp cổ phu nhân. Bọn nha dịch vội lao vào can ngăn, giữ chặt ông lại. Phương Nghị không chần chừ thêm giây nào, tuyên thẳng án ngay tại công đường. Phu nhân phủ họ Tiền, chủ mưu giết người, lập tức bị kết án xử trảm. Đám gia nhân trực tiếp tham gia chôn sống Đoạn Thanh Thanh đều bị bắt, kết tội đồng phạm, phát vãng đến biên ải, vĩnh viễn không được trở về. Vài ngày sau, dưới bóng tùng rậm rạp phía sau chùa Thúy Phong, Phương Nghị đích thân đến mộ phần của Đoạn Thanh Thanh. Ông tự tay chuẩn bị giấy tiền vàng mã, đứng lặng trước phần mộ, tay chắp sau lưng, mắt nhìn về nấm đất nhỏ đơn độc giữa rừng. Không cần lời văn hoa, không cần khóc than sướt mướt,
chỉ một câu ngắn gọn mà hàm chứa thiên lý. Kẻ hại người này đã đền tội. Oan hồn cô có thể yên nghỉ rồi. 10 ngày sau, Phương Nghị ở lại chùa tụng kinh niệm Phật, ăn chay giới sát như để tịnh thân, cũng như cầu siêu độ cho oan hồn mẹ con Thanh Thanh. Hết 10 ngày, ông lập tức trở về nhà. Lòng ông không yên, bồn chồn như có lửa đốt trong dạ. Vừa tới cổng phủ, đã thấy người hầu chạy ra, giọng run run nhưng đầy mừng rỡ. Đại nhân! Chúc mừng đại nhân! Không hiểu sao, bệnh của lão thái thái tự dưng thuyên giảm. Sáng nay bà tỉnh lại, nói năng rõ ràng, sắc mặt hồng hào, người cũng khỏe lên từng giờ. Phương Nghị không tin nổi vào tai mình, vội xốc áo chạy thẳng vào trong. Vừa bước qua cửa phòng mẹ, đã thấy bà đang ngồi thẳng người bên bàn, tay cầm đũa, đang ăn cháo, mắt nhìn ông đầy ấm áp. Khuôn mặt bà không còn dấu vết phù thủng, môi hồng, da sáng, thân sắc khỏe mạnh như chưa từng bệnh. Tin này lan ra khắp huyện Lâm Xuyên chỉ trong một ngày. Ai nấy đều bàn tán không ngớt. Có người nói là do lòng hiếu thảo của Phương Nghị đã cảm động trời xanh. Có người bảo chính việc ông thay người kêu oan làm việc đại thiện nên trời đất mới hồi tâm chuyển ý, trả lại phúc phần cho mẫu thân ông. Còn lý do thật sự là gì, không ai dám chắc. Nhưng từ đó về sau, câu chuyện về giấc mộng của Phương Nghị, về oan hồn Đoạn Thanh Thanh và vụ án năm xưa đã trở thành một giai thoại được lưu truyền từ đời này sang đời khác. Không ai là không biết. Các bạn thân mến, trong cõi nhân sinh vô thường này, điều mà con người không bao giờ có thể trốn tránh chính là luật nhân quả. Kẻ gieo ác, dù có che giấu khéo léo đến đâu, rồi cũng đến ngày quả báo tìm đến. Người sống thiện, dẫu gặp thiệt thòi trước mắt, nhưng về sau sẽ gặt được phúc lành không ngờ tới. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật từng dạy, không ai thoát được nghiệp, dù bay lên trời lặn xuống biển hay trốn vào tận hang sâu trong núi. Tiền phu nhân tưởng rằng hành vi độc ác chôn sống người vô tội sẽ mãi bị vùi lấp dưới lớp đất. Nhưng ác nghiệp không vì thời gian mà mất đi, chỉ đợi đúng lúc đúng thời, như quả chín rụng xuống, không sai một mảy may. Câu chuyện cũng nhắc nhở chúng ta một điều sâu sắc. Thiện ác không nằm ở vẻ ngoài, mà ở từng suy nghĩ, từng hành động thầm lặng mỗi ngày. Tâm độc hại người khác, sớm muộn cũng tự rước họa vào thân. Vì vậy, hãy sống chánh niệm, giữ tâm trong sạch, hành sự từ bi, biết nghĩ cho người khác. Dù bạn không làm điều gì lớn lao, nhưng chỉ cần mỗi ngày bớt một niệm xấu, thêm một niệm lành, ấy là bạn đã tự gieo mầm hạnh phúc cho chính mình. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện hôm nay mang lại cho bạn một bài học quý giá, thì đừng quên bấm like để lan tỏa giá trị nhân quả. Nhấn đăng ký kênh để đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình gieo thiện, gặt lành. Và chia sẻ video đến người thân, bạn bè để mỗi trái tim cùng nhau học cách sống thiện lương hơn mỗi ngày. Hẹn gặp lại các bạn ở những câu chuyện đạo lý tiếp theo. Nam Mô A Di Đà Phật. Luật nhân quả không sai chạy. Câu chuyện người làm thuê và gói trả quý. Trong cõi nhân gian, bao điều xảy ra tưởng như ngẫu nhiên, nhưng kỳ thực đều ẩn chứa sợi dây nhân quả nối dài từ kiếp này sang kiếp khác. Có những con người cả đời chẳng mưu cầu vinh hoa, chỉ sống giản đơn bằng chút sức lao động. Thế nhưng trong sự lặng lẽ ấy lại nuôi dưỡng một phúc đức vô hình. Trái lại, cũng có những kẻ sống đủ đầy, hưởng vinh hoa phú quý, song vì lòng tham, sự ích kỷ mà gieo những hạt giống xấu, để rồi chính bàn tay họ tự gặt lấy khổ đau. Ngày xưa, ở một vùng quê có một người đàn ông nghèo khổ, cả đời không nhà, không ruộng, chỉ còn 2 bàn tay trắng. Ông chẳng có gì ngoài sức lực để báng, đành đến xin làm thuê cho một nhà phú hộ. Căn nhà ấy nguy nga, bề thế, tường ngói đỏ, sân vườn trải dài, kho thóc chất đầy, thậm chí còn có cả một đồi chè riêng, quanh năm thu hái không dứt. Tài sản giàu có đến nỗi người ta bảo, ngay cả chim bay ngang qua mái ngói cũng như muốn bị kéo lại để giữ lấy chút may mắn.
Người đàn ông làm thuê vốn chất phác, chẳng ham tranh giành, chỉ biết cần mẫn ngày này qua tháng khác. Ông chủ nhà phú hộ là người hiền lành, ăn nói từ tốn, lòng dạ không xấu, nhưng lại có một người vợ trái ngược hoàn toàn. Người đàn bà ấy mũi cáo, cằm nhọn, dáng vẻ sắc sảo, nhưng ánh mắt toát ra sự gian xảo, keo kiệt. Cứ như thể ngay cả khi có con chim nhỏ bay ngang đầu, bà ta cũng muốn giật xuống để lấy đi một cọng lông. Trong gia đình ấy, trời ban cho một cô tiểu thư xinh đẹp, dịu dàng. Và cũng chính trong những ngày tháng đó, người làm thuê kia cần mẫn chăm lo hết mọi việc. Từ giặt giũ, quét dọn, đến bồng bế, dỗ dành cô bé từ tấm bé. Ông coi cô như con, chẳng quản cực nhọc, chẳng oán than, chỉ cần thấy chủ yên lòng là ông bằng lòng. Thời gian trôi nhanh, 20 năm như bóng câu qua cửa sổ. Người làm thuê từ chàng trai tráng niên đã thành một lão già tóc bạc, lưng còng, sức lực chẳng còn bao nhiêu. Đến tuổi ngũ tuần, lòng ông lại cồn cào nhớ quê, nhớ cánh đồng làng, nhớ ngọn núi, dòng sông của tuổi thơ. Ông quyết định gói ghém hành trang, trở về quê cũ. Nghe tin, ông chủ phú hộ rơi lệ, nắm chặt tay ông nói: Anh đã vì gia đình ta mà hy sinh 20 năm trời, công lao như núi. Ta chẳng có gì báo đáp, xin lấy 500 lượng bạc tính theo công sức từng năm mà gửi anh về quê dựng nhà, lập lại mái ấm. Quãng đường về xa xôi, anh hãy giữ gìn thân mình. Những giọt nước mắt xúc động lăn dài trên gương mặt khắc khổ của lão làm thuê. Ngay cả cô tiểu thư cũng rưng rưng khóc theo. Thế nhưng, giữa khoảnh khắc thiêng liêng ấy, một trái tim khác lại nổi lên cơn sóng dữ. Người đàn bà kia, khi nghe chồng định đưa 500 lượng bạc, thì ruột gan bà ta như bị mèo cào xé, vừa khó chịu vừa uất nghẹn. Ngoài mặt bà giả vờ cản ngăn, miệng nói lời tiếc nuối, nhưng trong lòng lại toan tính. Nhất định phải tìm cách chiếm đoạt để lão làm thuê ra đi tay trắng. Người làm thuê khốn khổ cứ ngỡ rằng ông sẽ được thanh thản mang theo 500 lượng bạc về quê, sống nốt quãng đời già trong bình yên. Nhưng nào ngờ, từ ngày ấy, bà chủ bắt đầu tìm đủ cách trì hoãn. Hôm thì lấy cớ sổ sách chưa tính xong, hôm thì viện lý do bạc chưa đổi, khi lại giả vờ ông chủ đi vắng không thể quyết định. Cứ thế, hôm nay đẩy sang mai, mai lại đẩy sang mốt, kéo dài dòng dã mấy tháng trời. Mùa xuân qua đi, mùa hạ đã đến, lão làm thuê tóc bạc phơ ngày ngày chờ đợi. Lòng dằn vặt nhớ quê, càng lúc càng sốt ruột. Một buổi trưa oi ả, ông chủ phải đi xa lo việc, người làm thuê nhẫn nhịn mãi không còn chịu nổi, bèn đến tìm bà chủ để hỏi thẳng công chuyện. Ông run run nói: Thưa bà, tôi đã đợi mấy tháng nay. Bạc ấy không phải của tôi tham, mà là của ông chủ thương tình trả công 20 năm mồ hôi của tôi. Xin bà cho tôi được đem về quê dựng lấy mái nhà, kẻo ngày tháng chẳng còn nhiều. Bà chủ ngoài mặt nở nụ cười gượng, khóe miệng nhếch lên mà mắt thì lạnh lẽo. Ông tưởng tôi không muốn giữ ông lại sao? Cả nhà ai cũng tiếc, không nỡ để ông đi. Nhưng đã muốn đi thì thôi, cũng phải tươm tất cho ông một bữa cơm tiễn biệt. Ông cứ ở lại để con gái ta tự tay nấu một bữa thật ngon. Nghe vậy, người làm thuê trong lòng vừa cảm động vừa áy náy. Tiểu thư từ nhỏ đã kính trọng ông như cha, nay nghe mẹ đồng ý liền mừng rỡ chạy vào bếp, hì hục chuẩn bị nào cá thịt, nào cơm trắng, nào mì sợi. Cả gian bếp ngào ngạt mùi thơm, khiến người làm thuê đứng ngoài nhìn cũng rưng rưng xúc động. Thấy cô bận rộn, ông chẳng nỡ để một mình cô loay hoay, liền sắn tay áo bước vào phụ giúp. Đúng lúc ấy, tiểu thư đang nhào bột, dùng sức quá mạnh nên dây tạp dề bất ngờ đứt phượt, tấm vải rơi xuống nền đất. Đôi bàn tay cô vướng đầy bột trắng, chẳng làm cách nào buộc lại được. Cô đỏ mặt, vội quay sang nói: Ông ơi, ngày bé ông từng bế cháu từng bước, giờ cháu tự nấu cơm, chỉ mong ông nếm thử. Nhưng tay cháu lấm hết rồi, phiền ông buộc hộ cháu cái dây này. Người làm thuê ngần ngại, song nghĩ đó chỉ là cử chỉ bình thường như cha giúp con gái, bèn cẩn thận cúi xuống buộc lại cho cô. Ấy chính là khoảnh khắc oan nghiệt. Bà chủ đứng ngoài cửa vừa vặn trông thấy. Đôi mắt bà nheo lại, gương mặt thoáng nét độc địa, trong đầu lóe lên một mưu kế hiểm ác. Chỉ chờ có thế, bà xông vào, gào toáng lên: Mau lại đây, mọi người xem. Cái thứ mặt người dạ thú đã dám giở trò đê tiện với con gái ta ngay trong nhà này. Đồ không biết xấu hổ. Nói rồi, bà nhổ thẳng một bãi nước miếng vào mặt người làm thuê, lại còn chụp lấy cây gậy tre, đánh đuổi ông như đuổi một con vật. Người làm thuê hoảng loạn, vừa nhục nhã vừa tủi hờn, chẳng kịp phân bua, đành ôm đầu chạy khỏi cửa. Tiểu thư thấy vậy hốt hoảng, vội giải thích cho mẹ rằng ông vô tội, rằng tất cả chỉ là hiểu lầm. Nhưng bà chủ đâu nghe, giáng xuống mấy cái tát, mắng mỏ không tiếc lời.
Nước mắt tiểu thư trào ra, lòng đau thắt. Cô biết ông đã chịu oan, bèn vội vàng chạy về phòng riêng, lấy ra gói trà mà cô đã dày công gìn giữ 15 năm. Cô thở hổn hển đuổi theo, đưa gói trà vào tay người làm thuê, nghẹn ngào. Ông ơi, đều do con mà ông bị liên lụy. Con chẳng có gì quý giá, chỉ còn lại gói trà này, cha con từng gọi là ngàn vàng không bán. Đây là tâm huyết 15 năm của con, xin ông giữ lấy, uống vào thì có thể mạnh khỏe hơn. Người làm thuê lúc ấy lòng đầy uất ức, bàn tay run rẩy nhận lấy, chẳng nghĩ ngợi nhiều, chỉ gật đầu rồi quay lưng bỏ đi, để lại phía sau tiếng khóc nghẹn ngào của cô gái và ánh mắt độc địa của người đàn bà tham lam. Mang theo gói trà quý, người làm thuê trở về quê hương, dựng một căn chòi nhỏ ven núi. Dẫu nghèo khó, ông vẫn sống bằng lòng trung thực và tấm lòng hiếu nghĩa, nhận làm những công việc ngắn hạn trong làng. Mỗi khi trời mưa gió, ông lại đến chùa lắng nghe các vị hòa thượng kể chuyện Phật Pháp, tìm bình yên trong tâm hồn. Thời gian trôi qua, cuộc sống giản dị ấy tưởng chừng bình lặng. Nào ngờ nhân duyên bắt đầu chuyển hướng một cách kỳ diệu. Một hôm, một vị tướng quân cùng đoàn tùy tùng ghé qua làng, nghỉ chân bên ngoài chùa. Trước khi rời đi, ông đến chùa để dâng hương, được hòa thượng mời dùng trà. Chẳng may, chùa đã hết trà, hòa thượng đang loay hoay tìm kiếm. Người làm thuê lặng lẽ lên tiếng: "Tôi có một ít trà, xin phép đem đến biếu thầy." Ông chạy vội về chòi, mang gói trà quý của tiểu thư gửi ra. Vị tướng quân vừa uống một ngụm, sắc mặt lập tức thay đổi, ánh mắt sáng lên. Ông vội hỏi: "Trà này từ đâu mà ngon đến vậy?" Hòa thượng nhìn sắc mặt tướng quân, lo sợ trà có độc, vội vàng giải thích: "Đây là trà do một lão ông nghèo khổ trong làng gửi, ông ấy rất thật thà, không dám uống trước." Vị tướng nghe xong, mắt sáng rỡ, lập tức cho gọi người làm thuê tới. Người làm thuê bẽn lẽn kể lại toàn bộ câu chuyện từ khi làm thuê ở nhà phú hộ, bị bà chủ vu oan, bị xua đuổi, cho đến gói trà quý do tiểu thư gửi. Tướng quân nghe xong không khỏi kinh ngạc, vừa mừng rỡ vừa thán phục, liền hỏi: "Ngươi đã uống trà chưa?" Người làm thuê cười buồn: "Ăn còn chưa đủ, sao dám uống trà quý?" Vị tướng vui mừng đến mức không nói thành lời. Ông bảo: "Đây là trà 10 năm mới có, khi ta lập công, hoàng thượng mới thưởng một lần. Nếu ngươi không uống, hãy bán cho ta, giá cả tùy ngươi định." Người làm thuê hơi sững sờ, rồi chỉ giơ 3 ngón tay ra. Vị tướng cười to: "Được, 3.000 lượng bạc." Người làm thuê khiếp hãi, thầm nghĩ số bạc này nhiều quá, thật không tưởng. Nhưng vị tướng ra dấu: "Đúng giá, không thiếu một đồng, ta đưa liền." Và chỉ trong chốc lát, 3.000 lượng bạc đã nằm trong tay ông, khiến người làm thuê cảm giác như đang mơ. Dẫu nhận được số tiền khổng lồ, lòng ông không khỏi bâng khuâng. Ông nhớ đến tiểu thư, người đã cất công gìn giữ gói trà 15 năm, gửi gắm cả tâm huyết và lòng trung thành. Ông biết đây không phải là của cải xứng đáng thuộc về riêng mình, mà là món quà của nhân quả, là phúc báo cho lòng hiền lành mà ông đã gieo. Nghĩ vậy, ông quyết định giữ lại 500 lượng bạc cho bản thân, số còn lại 2.500 lượng ông đem đến trao lại tiểu thư, coi như đáp đền ân tình. Khi trở lại nhà phú hộ, ông mới hay rằng ông chủ đã mất. Tiểu thư cũng đã lấy chồng. Bà chủ nghe tin tưởng ông đến để trả bạc thì trốn tránh, không dám đối diện. Người làm thuê không nản chí, bèn tìm đến nhà chồng tiểu thư, giải thích rõ ràng mục đích. Tiểu thư nghe xong, vừa kinh ngạc vừa xúc động. Cô biết tấm lòng ông chân thành, quý ông như người thân, liền đón tiếp ông nồng hậu, cho ông ăn ở hơn 1 tháng, chăm sóc chu đáo như người trong nhà. Khi chia tay, tiểu thư còn nhấn mạnh: "Nhận bạc về, hãy dùng làm phúc, mang lại lợi ích cho những người xung quanh." Người làm thuê ra về, lòng tràn đầy an lạc. Nhìn lại quãng đường đã đi, ông hiểu rằng chính tấm lòng thiện lương và sự trung thực đã dẫn ông đến những điều tốt đẹp bất ngờ. Ông dùng số tiền ấy mua nhà, mua đất, nhưng không quên giúp đỡ những người nghèo khó, trở thành tấm gương được cả làng kính trọng. Nhân dân gọi ông là Lương Tâm lão nhân, còn tiểu thư được nhắc đến như tiểu thư Lương Tâm. Cả hai trở thành minh chứng sống cho sự vận hành của nhân quả. Gieo nhân tốt, gặt quả lành; gieo nhân ác, tự chuốc lấy khổ đau. Câu chuyện về người làm thuê trung hậu và gói trà quý chính là một minh chứng sống động cho luật nhân quả trong đời sống. Nhìn lại cả quãng đời của ông, ta thấy rõ, tấm lòng chân thành, trung thực, thiện lành sẽ luôn được đền đáp, dù đôi khi phải chờ đợi lâu dài. Ngược lại, lòng tham lam, ích kỷ và tính toán nhỏ nhen sẽ tự hủy hoại chính người gieo rắc chúng.
Bà chủ tham lam cả đời dù đầy đủ của cải, nhưng cuối cùng chẳng có gì để lại ngoài hối hận và khổ đau. Còn ông làm thuê tuy nghèo khổ, chịu nhiều oan ức, cuối cùng lại được hưởng phúc báo dồi dào, cuộc sống bình yên và được mọi người kính trọng. Qua từng tình tiết, chúng ta học được rằng nhân quả không chỉ là công bằng trong tiền bạc hay vật chất, mà còn là sự sắp đặt tinh tế của cuộc đời. Khi ông trung thành, chăm chỉ, giúp đỡ mọi người, gieo duyên lành, những hạt giống ấy âm thầm tích tụ, một ngày nở hoa, mang lại may mắn vượt ngoài tưởng tượng. Khi tiểu thư giữ gói trà, thể hiện sự tôn trọng và biết ơn, chính hành động đó đã trở thành chiếc cầu dẫn đến phúc báo cho ông. Ngay cả sự chậm trễ, oang trái mà ông gặp phải cũng là bài học để ông rèn luyện tâm nhẫn nhịn, kiên trì và lòng vị tha, càng làm tăng giá trị của nhân duyên tốt lành mà ông nhận được sau này. Câu chuyện này còn dạy chúng ta về giá trị của tấm lòng trong sáng hơn tất cả của cải vật chất. Dẫu nhận 3.000 lượng bạc, ông không hề bị tham lam chi phối mà chỉ giữ phần chính đáng, đem phần còn lại trả lại cho người đã tạo ra duyên may cho mình. Đây là minh chứng cho lời Phật dạy: gieo nhân thiện, gặt quả lành, gieo nhân ác, gặt quả báo. Khi sống đúng đạo lý, trung thực với chính mình và mọi người, đời sống sẽ viên mãn và tâm hồn thanh thản. Và chính nhờ lòng thiện, nhân quả tốt, ông không chỉ làm giàu cho bản thân, mà còn lan tỏa phúc đức đến cả làng xóm, giúp đỡ người nghèo, được mọi người gọi là lương tâm lão nhân. Cô tiểu thư cũng được nhắc đến như tiểu thư lương tâm, minh chứng rằng sống chân thành và biết ơn sẽ được báo đáp xứng đáng. Cuộc đời họ trở thành bài học quý giá, nhắc nhở chúng ta trân trọng mọi hành động thiện lành, dù nhỏ bé, bởi mỗi hành động đều gieo hạt giống nhân quả cho tương lai. Hãy luôn giữ cho tâm mình trong sáng, gieo nhân lành, giúp đỡ người khác, tỉnh thức trước những cám dỗ của lòng tham, đố kỵ, để cuộc đời bình an, hạnh phúc. Chúng ta gieo phúc thì phúc sẽ đến, gieo ác thì quả báo cũng sẽ tìm về. Đó là quy luật không thể thay đổi của vũ trụ. Nhìn vào cuộc đời của ông lão làm thuê, mỗi người đều có thể rút ra bài học cho chính mình. Sống thiện, sống chân thành, sống biết ơn và luôn trân trọng những duyên lành xung quanh. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Có những người sinh ra đã mang sẵn số khổ, chưa kịp hiểu thế nào là yêu thương đã bị cuộc đời đẩy vào vực thẳm. Có những thân phận, dù chỉ là một đốm tro nhỏ giữa dòng đời nghiệt ngã, vẫn kiên cường cháy lên bằng lòng nhẫn nhục và tâm từ không lay chuyển. Tiểu Uyển, một bé gái bị bán làm dâu nuôi từ 5 tuổi, chính là minh chứng cho số kiếp oan nghiệt. Nè, nhưng cũng là ngọn đèn không tắt trong bão giông của nhân quả và luân hồi. Có một cô bé tên là Tiểu Uyển, số phận ngay từ lúc lọt lòng đã mang theo bi ai. Mới tròn 5 tuổi đầu, còn chưa thuộc hết mặt chữ, cô đã bị cha mẹ ruột đem bán cho một gia đình giàu có, lấy danh nghĩa làm con dâu nuôi từ bé. Không ai hỏi ý kiến cô, không ai đoái hoài tương lai cô sẽ ra sao. Một quyết định lạnh lùng, một cuộc trao đổi định đoạt cả đời người, chỉ đổi lấy 5 đồng đại dương lấp lánh. Nhà giàu kia vốn không thiếu gì tiền bạc, tại sao lại không tìm một tiểu thư khuê các, xuất thân danh môn để làm dâu, mà lại đi mua một đứa bé gái con nhà bần hàn? Nguyên nhân ẩn sâu trong chuyện này khiến người nghe cũng phải lạnh gáy. Hóa ra, cậu thiếu gia của họ từ nhỏ thể chất suy nhược, bệnh tật triền miên, tứ thời bát tiết đều cần thuốc thang tẩm bổ. Như thể một cơn gió nhẹ cũng có thể thổi bay. Gia đình lo rằng sau này con trai sẽ không đủ sức cưới vợ, không ai chịu gả con gái cho một người tàn nhược như vậy. Trong cơn bối rối, họ tìm đến một thầy bói có tiếng trong vùng, cầu xin một lời chỉ dẫn. Vị thầy nọ sau khi xem bát tự, cân nhắc âm dương thì chỉ đích danh Tiểu Uyển, một đứa bé gái mệnh hợp với cậu công tử, có thể xung hỉ, trừ tà, hóa giải tai ương. Tin lời thầy, nhà kia lập tức đem 5 đồng đại dương đến gõ cửa nhà họ Tiểu, đổi lấy một đứa bé gái như đổi một món hàng, đem về nuôi. Bề ngoài thì danh chính ngôn thuận là con dâu tương lai, nhưng thực chất chỉ là một vật tế lễ sống, một con rối mang chức năng tâm linh. Trong sổ sách họ, Tiểu Uyển không có tên trong phả hệ, không có quyền thừa kế, không phải chính thất, thậm chí chẳng bằng một thiếp thất. Một sinh mệnh bé bỏng chỉ vì lời phán của thầy bói mà bị cột chặt vào định mệnh oan nghiệt. Từ thuở bé thơ, Tiểu Uyển đã sống trong phủ họ như một cái bóng. Ngày tháng trôi qua trong âm thầm. 10 năm sau, cô đã thành một thiếu nữ 15 tuổi, nhưng cuộc sống không khác gì người ở hạ đẳng. Dưới mái nhà đó, cô không có quyền lên tiếng, không có ai che chở.
Một tiếng thở mạnh cũng phải dè chừng, một bước chân chậm cũng có thể bị trách phạt. Bữa ăn thì thừa mứa sơn hào hải vị cho chủ nhà, còn cô thì phải ăn đồ nguội, thừa thãi. Làm việc từ gà gáy đến canh ba, chỉ cần vô tình làm rơi một cái bát cũng phải quỳ gối suốt đêm. Người ta đánh mắng cô như đánh mắng súc vật, không chút nương tay. Nhiều đêm đói cồn cào, nằm cuộn mình trong gian phòng lạnh, Tiểu Uyển chỉ biết cắn môi để không bật khóc thành tiếng. Người mà định sẵn sẽ là phu quân của cô, cậu thiếu gia yếu đuối ngày nào, giờ đã là một thanh niên 16 tuổi, cao lớn hơn cô một cái đầu. Nhưng cậu ta chưa một lần gọi cô là vợ sắp cưới, cũng chưa bao giờ nhìn cô bằng ánh mắt con người. Trong mắt cậu, cô chỉ là đồ vật trong nhà, một người hầu chẳng đáng nhắc đến. Khi cô đi qua, cậu chẳng buồn quay đầu. Khi cô bị đánh, cậu thậm chí còn không chớp mắt. Trong cái nhà đầy quyền quý đó, Tiểu Uyển là kẻ sống nhưng không ai thấy, tồn tại nhưng chẳng ai gọi tên. 10 năm trời, cô như một chiếc bóng lặng lẽ nuốt nước mắt, như một cái cây trơ trọi lớn lên trong giá lạnh và sự vô tâm của thế gian. Số phận của cô tưởng như đã bị định đoạt từ khoảnh khắc 5 đồng đại dương đổi chủ. Cuối cùng, ngày thành thân cũng đến. Tiểu Uyển mặc xiêm y đỏ thẫm, ngồi trong kiệu hoa mà lòng rộn ràng hy vọng. Cô ngỡ rằng từ nay sẽ có một danh phận, sẽ được sống như một người vợ thực thụ, không còn phải len lén né tránh từng ánh mắt, không còn phải chịu cảnh đói khát lạnh lùng. Cô tin rằng cuộc sống đau khổ đã kết thúc, phía trước sẽ là một khởi đầu mới, nơi cô được yêu thương, được tôn trọng, được gọi bằng danh xưng phu nhân. Nhưng hiện thực như một lưỡi dao tàn nhẫn, lạnh lùng cắt đứt giấc mộng mong manh. 2 năm sau ngày thành thân, bụng Tiểu Uyển vẫn bằng phẳng như mặt gương, không một mảy may động tĩnh. Những lời bàn tán, xì xào ngày càng nhiều, ánh mắt dè bỉu ngày một nặng nề. Cô dần trở thành cái gai trong mắt cả nhà họ. Từ kẻ hầu người hạ đến các trưởng bối, ai nấy đều lộ vẻ khinh ghét. Bữa ăn bị giảm phân nửa, lời nói cũng chẳng ai buồn lắng nghe. Cô, người từng được coi là phúc khí mang về để trừ tà, giờ hóa thành tai họa cần phải dọn đi. Một ngày nọ, cậu thiếu gia vốn hững hờ với Tiểu Uyển bỗng đưa về một cô gái khác. Từ khoảnh khắc chạm mắt, Tiểu Uyển đã biết vận mệnh mình sắp đổi chiều. Người ấy yểu điệu thướt tha, ăn nói nhã nhặn, chữ nghĩa đầy mình, lễ nghi chẳng sai một ly. Trong khi đó, Tiểu Uyển là kẻ mù chữ, quê mùa, xuất thân thấp hèn. Cô đã sống tận 10 năm trong nhà này, tưởng rằng bao khổ đau đã mua được chút tình nghĩa, nào ngờ chỉ là ảo vọng một mình cô nuôi lớn. Vài hôm sau, cô gái ấy được cưới hỏi linh đình, trống rong cờ mở rình rang, nghi lễ đủ đầy, rước về làm chính thất. Tiểu Uyển không có chỗ đứng, không có tiếng nói, không được mời vào bàn. Cô chỉ có thể đứng một bên hậu viện, lặng lẽ lau nước mắt, nhìn người ta chiếm lấy vị trí lẽ ra là của mình. Lòng như vỡ vụn, miệng không thể kêu oang, thân không nơi nương tựa. Ngay từ đầu, cô đã không phải chính thê, nên chuyện bị thay thế chỉ là điều tất yếu. Nhưng ông trời có mắt. 3 tháng sau ngày chính thất nhập môn, Tiểu Uyển bất ngờ mang thai. Tin này như sét đánh ngang tai. Người vợ cả luôn xem cô như phế phẩm, chẳng ngờ cô lại là người đầu tiên có thai. Nỗi bất an như lửa cháy lan khắp lòng người đàn bà vốn kiêu hãnh ấy. Nếu Tiểu Uyển sinh con trai, còn mình thì không. Nếu đứa trẻ đó được trưởng bối yêu thương, nếu một kẻ không danh phận lại sinh ra đích tử trưởng tôn, bao nhiêu nếu dồn thành nỗi sợ khôn nguôi, rồi lòng ghen tuông dần biến thành sát ý. Một hôm, trong lúc người hầu đang sắc thuốc an thai cho Tiểu Uyển, chính thất tìm cớ sai người rời đi, lén bỏ hồng hoa vào thang thuốc. Một loại dược liệu ngọt thanh nhưng độc hơn dao nhọn, chỉ cần vài sợi cũng đủ khiến thai nhi không còn. Thuốc vừa vào miệng, Tiểu Uyển đã thấy bụng quặn thắt như lửa đốt. Nỗi đau lan dọc thân thể, cô gào lên trong tuyệt vọng. Máu chảy xuống ướt cả tấm đệm, đứa con trong bụng, sinh mệnh bé bỏng chưa kịp gọi cô một tiếng mẹ, lìa xa cõi đời, chẳng kịp thở lấy một hơi. Chưa kịp nguôi ngoai nỗi mất mát, nhà chồng đã lạnh lùng tuyên bố đuổi cô ra khỏi cửa. Không lời an ủi, không một đồng bạc, không kịp thu dọn gì. Một người phụ nữ vừa sảy thai, thân thể còn yếu nhược mà phải lê bước ra đi như kẻ ăn xin. Cô không cha, không mẹ, không nhà, không của, không ai gọi tên, không ai níu giữ. Một kiếp người như thế còn giữ lại làm gì? Tiểu Uyển lê lết ra bờ sông, từng bước như đạp trên lưỡi dao. Mắt vô hồn nhìn dòng nước đục ngầu cuồn cuộn trôi. Gió lạnh tạt vào mặt, nhưng lòng cô còn lạnh hơn. Cô khẽ nhắm mắt, chuẩn bị gieo mình xuống dòng nước ấy, kết thúc một kiếp trần ai đầy nhục nhã.
Nhưng đúng lúc đó, một bàn tay bé nhỏ kéo lấy tay cô. Cô giật mình quay đầu, thấy một bé gái độ chừng 6, 7 tuổi. Cô hỏi, giọng khàn đặc, con là con nhà ai? Sao lại kéo ta? Đứa trẻ không đáp, chỉ nắm tay cô dẫn đi men theo con đường đất tới một ngôi miếu hoang vắng. Không lời, không cười, chỉ ra hiệu cho cô nằm nghỉ. Đêm ấy, Tiểu Uyển chìm vào giấc ngủ giữa mùi khói nhang tàn trên chiếc chiếu cũ sờn. Trong giấc mơ, cô lại thấy cô bé ấy, nhưng lần này giọng nói vang lên rõ ràng trong tâm trí. Mẹ, con là đứa con chưa kịp chào đời của mẹ. Xin mẹ hãy sống tiếp, mạnh mẽ lên. Sau tượng Phật có chút tiền, đó là con dâng mẹ để báo hiếu. Giờ con còn việc phải làm, xin mẹ từ nay hãy sống thật tốt. Tiểu Uyển bừng tỉnh giữa ánh sáng mờ nhạt của bình minh. Nước mắt cô giàn giụa, chưa kịp lau khô thì từ ngoài đường lớn đã vang lên những tiếng xôn xao dậy sóng. Người qua kẻ lại, ai nấy đều kinh hãi bàn tán một việc động trời. Toàn bộ gia quyến nhà họ, từ lão gia, phu nhân đến thiếu gia, người hầu, tớ gái, đều chết sạch trong một đêm không trăng. Không một ai sống sót. Quan binh tới khám nghiệm, không tìm thấy dấu vết đột nhập, cũng chẳng có biểu hiện trúng độc. Không giống án mạng, cũng chẳng phải thiên tai. Bao năm gây dựng cơ nghiệp, phút chốc hóa thành tro bụi. Tài sản trong kho bị thiêu rụi, trang sức, vàng bạc chẳng biết trôi dạt về đâu. Người dân tiếc thương của cải, chứ chẳng ai dám khóc cho nhà họ. Tiểu Uyển ngồi bên bàn thờ Phật, lặng lẽ nghe hết mọi chuyện. Không cười, không nói, cũng không biểu lộ gì. Trong mắt cô là biển tĩnh lặng. Thứ tĩnh lặng đã vượt qua mọi nỗi đau, mọi oán hận, mọi buộc giảng. Cô hiểu rõ nguyên do, nhưng từ đầu đến cuối không hé một lời. Một câu cũng không. Ngày hôm sau, cô rời khỏi vùng đất nhuốm máu ấy, chẳng mang theo gì ngoài một chiếc túi vải rách và trái tim đã chai sạn. Trên đường đi, cô gặp một bé gái bị bỏ rơi bên gốc đa giả. Đứa trẻ chỉ khoảng 4, 5 tuổi, mặt mày lem luốc, ôm một chiếc bánh ú đã mốc. Không ai đoái hoài, không ai muốn cưu mang. Tiểu Uyển ôm nó vào lòng, đặt tên là Bình An. Từ đó, cô sống những tháng ngày bình lặng bên đứa con nuôi. Cô chăm bẵm từng bữa cơm, từng bộ áo quần, chắt bóp từng đồng tiền để gửi Bình An đến trường học chữ. Cô dạy con không được cúi đầu trước bất công, không được sống như cái bóng không tiếng nói. Cô chẳng mong con thành người quyền quý, chẳng cần con ghi danh bảng vàng. Chỉ cầu cho con được lớn lên bình yên, không bị lăng mạ, không bị rẻ khính, không phải chịu một đời đắng cay như đứa con máu thịt của cô ngày trước. Năm tháng trôi như nước chảy qua cầu. Tiểu Uyên già đi trong yên tĩnh, tóc bạc dần theo từng mùa sương lạnh. Đã rất lâu rồi, cô không còn mơ thấy bé gái năm xưa. Đứa con chưa kịp gọi một tiếng mẹ đã hóa thành oan hồn vất vưởng. Có lẽ vì cô đã trả thù, vì bàn tay cô đã vấy máu, vì cô đã làm trái luân thường, trái thiên đạo, khiến âm dương cách trở chẳng thể đoàn viên. Cả đời Tiểu Uyển, một con dâu nuôi từ thuở 5 tuổi, đã đi qua trăm cay ngàn đắng, bị người coi rẻ, bị đời vùi dập. Đến cuối cùng, kẻ ác đã phải trả giá. Nhưng cái giá của chính cô là sự chia lìa vĩnh viễn giữa mẹ con, là giấc mộng dang dở không thể nối lại, là nỗi đau khôn cùng không thể hóa giải. Nhân quả chẳng sai bao giờ. Nhưng báo ứng đến rồi thì người chịu quả đâu phải chỉ có kẻ gieo nhân. Bạn thân mến, cuộc đời vốn vô thường, giống như cơn gió đổi chiều. Không ai biết được hôm nay nắng ấm, ngày mai sẽ bão giông. Có người sinh ra trong nhung lụa, có người bước vào đời đã mang sẵn gánh khổ. Nhưng trong mắt đạo, khổ vui chỉ là cảnh giới tạm thời. Điều quan trọng không phải là ta gặp chuyện gì, mà là ta đối diện với nó ra sao. Tiểu Uyển, người con gái từng chịu trăm cay ngàn đắng, có thể oán, có thể hận, nhưng cuối cùng lại chọn giữ lấy lòng tử. Khi người đời bạc đãi, cô không đáp lại bằng độc ác. Khi bị phản bội, cô không gieo thêm oan nghiệt. Đến cuối con đường, dù quả báo đến với kẻ ác, cô cũng chỉ lặng im, không hả hê, không báo thù. Đó chính là tâm không oán, lòng không sân, là hạnh nhẫn nhục trong giáo lý nhà Phật. Phật dạy, ác giả ác báo, thiện giả thiện lai. Nhân quả không sai, thời gian chưa đến. Việc thiện dù nhỏ cũng nên làm, việc ác dù ẩn sâu trong ý nghĩ cũng nên tránh. Trong cuộc sống, có thể ta bị oan, bị chèn ép, bị xem thường. Nhưng nếu giữ được thiện niệm, giữ được tâm không lay động, thì sớm muộn gì phước cũng về, nghiệp cũng tiêu. Cuộc đời là cõi tạm. Danh lợi như mây nổi, oán hận như khói sương. Chỉ có tâm trong sáng là ngọn đèn không tắt giữa đêm dài nhân thế. Hãy biết trân quý người đang bên ta, trân quý giọt nước mắt lăn xuống chưa khô, và trân quý từng phút giây còn có thể làm điều đúng đắn.
giữ vững lòng thiện lương, sống một đời không hổ thẹn với trời đất. Đó là con đường ngắn nhất để thoát khỏi luân hồi của khổ đau.